Sau khi tôi kích hoạt hệ thống giao tiếp với động vật, tôi đã mở một phòng livestream để giao tiếp với thú cưng. Một bơ là người chuyên vạch mặt lừa đảo chỉ vào một chú chó body. Nó đang nghĩ gì vậy? Nhưng sau khi giao tiếp, tôi toát mồ hôi lạnh. Bởi vì chú chó cứ lặp đi lặp lại, giết hắn, giết hắn, giết hắn. Tình cờ tôi đã liên kết với hệ thống giao tiếp động vật. Có thể dùng ý thức để giao tiếp với các loài khác nhau. Hệ thống còn nói tôi có thể hoàn thành nhiệm vụ giao tiếp qua livestream và nhận được một số điểm thưởng. Điểm này có thể đổi lấy bất kỳ thứ gì, bao gồm cả tiền. Thế là tôi mở một phòng livestream về giao tiếp thú cưng. Dự định kiếm sống từ đây. Xin chào mọi người. Chào mừng đến với phòng livestream giao tiếp thú cưng. Nếu muốn giao tiếp, hãy đăng ký kết nối. Người đầu tiên kết nối là một cô gái. Cô ấy do dự hỏi, anh thật sự có thể giao tiếp với thú cưng không? Không lừa dối, trẻ già đều tin nếu không đúng, không lấy tiền. Nhưng tất cả bình luận đều chế giễu, cười chết, nói là giao tiếp được giữa các loài. Tôi còn biết xem bói nữa đấy. Nghe bạn nói một câu là tôi biết bố bạn là đàn ông, mẹ bạn là phụ nữ. Giao tiếp thú cưng chỉ là trò lừa bịp. Mọi người đừng bị mắc lừa. Lũ lừa đảo giờ cũng chẳng chịu cập nhật chiêu trò mới. Gibot nó đi, nhìn những bình luận này. Cô gái càng trở nên do dự hơn, thậm chí còn định thoát ra ngoài. Tôi vội vàng giữ cô lại. Nếu bạn không tin, tôi có thể giao tiếp miễn phí cho bạn. Nghe thấy từ miễn phí, cô gái liền dừng tay lại. Sau đó cô nói, xin hãy hướng camera vào thú cưng và mô tả vấn đề của bạn. Chỉ thấy cô gái quay camera về phía một chú mèo tam thể đang trốn dưới ghế sofa. Không hiểu sao, gần đây tính tình Mimi thay đổi rất nhiều. Mỗi lần tôi đến gần, nó lại xù lông và kêu gừ gừ. Có lần nó còn cào làm tôi bị thương. Tôi đã hỏi vài người giao tiếp thú cưng rồi, nhưng họ nhận tiền xong, chẳng đưa ra thông tin hữu ích nào. Lúc này, chú mèo tam thể lại bắt đầu kêu gừ gừ. Cô gái không kiềm được mà khóc, không biết Mimi có chỗ nào khó chịu không. Tôi rất lo lắng, nhưng nó không cho tôi đến gần. Không có cách nào đưa nó đến bệnh viện kiểm tra. Có người trong bình luận đưa ra ý kiến rằng mèo thay đổi tính khí. Có thể là do phát tình rồi. Cô gái lắc đầu, Mimi đã triệt sản từ lâu, không thể phát tình được. Không thể nào phát tình được. Tôi rất hiểu cảm giác của cô gái. Thú cưng nuôi mấy năm đột nhiên tấn công chủ nhân. Trong lòng chắc chắn rất khó chịu. Thế là tôi ngay lập tức bắt đầu giao tiếp với chú mèo tam thể. Nhưng những gì nó nói khiến tôi bất ngờ. Nó bảo, tôi không phải mèo của cô. Còn lang thang à? Bạn nói gì vậy? Điều này không thể nào. Bình luận tiếp tục châm biếm. Tôi đã bảo rồi, giao tiếp thú cưng là trò lừa bịp. Phí mất mấy phút đời tôi. Chị gái, mong ngắt kết nối đi. Cẩn thận kẻo bị lừa. Tuy nhiên, mèo tam thể thực sự nói với tôi, nó không quen biết cô gái này. Nó chỉ bị cô gái này bế lên khi đang đi dạo. Sau đó bị nhốt vào lồng và mang về nhà. Tôi suy nghĩ một chút rồi hỏi cô gái, con mèo của cô có phải từng bị lạc một lần không? Cô gái nghe xong có vẻ ngạc nhiên. Đúng vậy, thầy làm sao biết được điều này à? Mimi trước đây đã lén chạy ra ngoài qua khe cửa. Tôi đã rất vất vả mới tìm thấy nó. Tôi lắc đầu, cô ông nhầm rồi. Chú mèo tam thể này không phải mèo của cô. Nó chỉ giống con mèo của cô thôi. Cô gái càng thêm kinh ngạc, không thể nào. Nó chính là Mimi của tôi mà. Hoa văn giống nhau, cùng một kích cỡ. Bạn có thể kiểm tra mông của nó xem, có còn hai quả trứng. Đúng rồi, nó bảo tên nó không là phải Mimi đâu. Cô gái bán tin bán nghi, ném cho Táng Biểu một miếng đồ khô đông lạnh. Nó ngay lập tức quay người lại ăn. Quả nhiên lộ ra hai quả trứng. Sau đó nó nhận ra và kêu lên hai tiếng tỏ vẻ bất mãn. Quá nhục nhã. Thật sự quá nhục nhã. Đến lúc này cô gái mới phát hiện mình thật sự Táng Biểu vẫn đang tố cáo hành sáu bắt cóc của cô gái. Trong khi đó, khán giả bắt đầu bình luận, ôi trời, thực sự có chuyện đấy à? Đây là Táng Biểu, không phải Mimi. Bình luận trên livestream bắt đầu tán dương, thực sự có tài năng, đây là Táng Biểu, không phải Mimi. Zimmer thật sự giỏi, có vẻ như Zimmer thực sự có khả năng giao tiếp với thú cưng. Một số người đã chuyển từ hoài nghi sang hâm mộ, nhưng cũng có người không tin. Họ nghĩ rằng cô gái là người được thuê để chị gái này thay mặt tôi nói chuyện thôi. Tôi không phải diễn viên đóng thế. Tôi vừa kiểm tra kỹ. Hoa văn của con mèo này rất giống Mimi, nhưng không hoàn toàn giống. Không trách nó luôn muốn chạy ra ngoài. À, lỗi là ở tôi. Giờ tôi sẽ thả nó ra ngoài. Nói xong, cô gái lặng lẽ mở cửa. Táng Biểu ngay lập tức phóng ra ngoài. Còn cô gái lại rơi nước mắt. Cảm ơn thầy. Mimi chắc chắn đã bị lạc thật rồi. Nhìn mà tôi thấy đau lòng quá. Nhưng tôi chỉ có thể giao tiếp với động vật. Nếu bị lạc, tôi cũng không thể làm gì hơn. Tôi chỉ có thể khuyên cô gái đăng thông báo tìm mèo. Biết đâu có ai nhìn thấy Mimi. Đột nhiên Táng Biểu lại chạy về. Và kêu lên vài tiếng vào điện thoại. Cô gái cảm thấy bối rối.
Thầy ơi, Táng Biểu đang nói gì vậy? Nó biết Mimi đang ở đâu. Bảo bạn đi theo nó. Cô gái ngay lập tức đứng dậy, cầm điện thoại và chạy ra ngoài. Có lẽ vì quá vội vàng, cô quên tắt livestream. Tôi và khán giả chứng kiến Táng Biểu chạy thẳng tới khu chung cư. Khán giả trong phòng livestream cũng trở nên phấn khích. Lần đầu tiên thấy mèo hoàng dẫn đường. Sister Jimmer thực sự có tài năng. Liệu có thật sự tìm được Mimi không? Nếu tìm được, tôi sẽ tặng Sister Jimmer một lon bia thì rõ ràng đây là giả mà. Nếu mèo có thể tìm được, tôi sẽ livestream ăn sống điện thoại. Lúc này, Táng Biểu dẫn cô gái đến một góc chứa đầy phế liệu. Một con mèo trông rất giống Táng Biểu đang nằm ở đó. Trông đã yếu ớt và sắp kiệt sức. Cô gái gọi, Mimi. Con mèo ngay lập tức lảo đảo chạy về phía cô gái. Cô gái ngay lập tức bật khóc và ôm chặt lấy Mimi. Cô gái ngay lập tức bật khóc và ôm chặt lấy Mimi. Không ngừng cảm ơn tôi. Lúc này, trong phòng livestream mọi người đều tôi đã nói rồi, Sister Jimmer thực sự là chuyên gia giao tiếp thú cưng. Thầy ơi, nhận con lại. Táng Biểu thật sự là một chú mèo tốt. Bình tĩnh quá, muốn nuôi luôn. Người lúc này đòi ăn sống điện thoại đâu rồi? Mau ra livestream đi. Lúc này, hệ thống thông báo tôi đã hoàn thành nhiệm vụ. Thưởng 1.000 điểm. Một buổi livestream kiếm được tận 1.000 tệ. Tôi chảy nước dãi vì phấn khích. Số lượng fan của tôi tăng vọt lên hơn 1.000 người chỉ trong nháy mắt. Phòng livestream của tôi được đẩy lên trang chủ. Có người đã tặng tôi vài chiếc xe hơi thể thao ảo, sau đó gửi yêu cầu kết nối. Tôi đột nhiên đứng hình, bởi vì đối phương là một blogger thú cưng nổi tiếng với hàng triệu người theo dõi. Sau khi Tiểu Đinh đang kết nối, Tiểu Đinh đang mở lời trước. Xin chào. Thầy à, tôi thấy thầy dường như thực sự có thể giao tiếp với thú cưng. Kỹ năng rất cao siêu đấy. Lời này khiến tôi cảm thấy không thoải mái, nhưng tôi vẫn cười và trả lời. Đúng vậy, bạn muốn giao tiếp điều gì đây? Tiểu Đinh đang kéo ra một chú chó Border Collie. Vì thầy giỏi như vậy, thầy thử nói xem nó đang nghĩ gì nhé. Tôi bắt đầu giao tiếp với chú chó Border Collie, nhưng lần này khiến tôi toát mồ hôi lạnh. Bởi vì chú chó cứ lặp đi lặp lại, giết hắn, giết hắn, giết hắn. Tôi không biết phải diễn đạt thế nào, cứ đứng ngay người ra đó. Lúc này, các fan của Tiểu Đinh đang cũng đến xem náo nhiệt. Sister Jimmy chẳng phải là chuyên gia giao tiếp thú cưng sao? Sao ngay cả việc giao tiếp với một chú chó cơ bản cũng không làm được? Ha ha ha. Tiểu Đinh đang thích nhất là kết nối với các chuyên gia giao tiếp thú cưng, sau đó vạch mặt họ. Sister Jimmy hôm nay xong đời rồi. Tôi vội vàng tìm hiểu một chút. Hóa ra Tiểu Đinh đang luôn dùng chú chó Border Collie này để bóc mẽ người khác. Bất kể đối phương nói gì, anh ta đều ngay lập tức phủ nhận. Không còn cách nào khác, tôi đành phải nói với Tiểu Đinh đang. Chú chó của bạn từ chối giao tiếp. Nghe xong, Tiểu Đinh đang bật cười lớn. Bình luận cũng theo đó chế giễu tôi. Chó mà cũng có thể từ chối giao tiếp sao? Hóa ra anh cũng chỉ là kẻ lừa đảo. Đúng vậy, đúng vậy. Mọi người mau chuyển sang ủng hộ Tiểu Đinh đang của chúng tôi đi. Lúc này, tôi đột nhiên nghe thấy một đoạn hội thoại kỳ lạ. Hắn không để ý đâu, chúng ta mau đi cắn nát ổ điện. Phơi dây đồng ra. Không thành vấn đề, đảm bảo hắn vừa chạm vào là chết ngay. Chỉ thấy chú chó Border Collie và một chú chó Shiba Inu đang đứng gần ổ điện. Một con che chắn tầm nhìn, một con đang cắn ổ điện. Tôi vội vàng nhắc nhở Tiểu Đinh đang. Chú chó của bạn đang âm mưu khiến bạn chết vì điện giật bất ngờ. Bạn hãy cẩn thận. Tuy nhiên, Tiểu Đinh đang lại tỏ vẻ bực tức. Bạn là chuyên gia giao tiếp hay thầy bói vậy? Nguyền rủa tôi chết. Tôi thấy bạn rõ ràng là kẻ lừa đảo. Nói xong, anh ta gọi hai chú chó đến trước mặt, rồi đưa tay vào miệng chó. Chú chó của tôi không thể làm hại tôi được. Chúng là những chú chó tôi đã cứu từ quán thịt chó. Sau đó, Tiểu Đinh đang bắt đầu kể câu chuyện về việc gặp gỡ hai chú chó này. Lúc đó, tôi đi ngang qua một nhà hàng, nghe thấy tiếng kêu thảm thiết của chó bên trong. Tự nhiên tôi bước vào, thấy Biên Mục và Shiba nằm trong lồng, toàn thân đầy thương tích. Chủ quán thịt chó chuẩn bị hầm chúng để chiêu đãi khách. Tôi đã bỏ ra 2.000 tệ để mua chúng. Từ đó, Biên Mục và Shiba không rời tôi nửa bước. Bình luận bắt đầu khen ngợi, nếu không có Tiểu Đinh đang, Biên Mục và Shiba đã bị ăn thịt rồi. Đúng là xứng đáng có triệu fan. Bạn thật sự xứng đáng. Nhưng cũng có bình luận nhận ra điều bất thường. Sao tôi cảm giác hai chú chó này khi nghe câu chuyện, biểu cảm trở nên rõ ràng hơn. Lúc này, hai chú chó lại bắt đầu âm mưu. Sister Jimmer này chắc không thực sự nghe hiểu được chúng ta nói chứ. Có lẽ hành động của bạn quá lộ liễu rồi. Lát nữa bạn tiếp tục cắn ổ điện. Sau khi livestream kết thúc, nhớ kiểm tra ổ điện này. Đến lúc đó, hắn sẽ chết. Tôi cảm thấy không ổn. Hai chú chó này thực sự đang âm mưu giết người. Quả nhiên, chú chó Border Collie tiến đến bên cạnh Tiểu Đinh đang để thu hút sự chú ý. Trong khi đó, Shiba tiếp tục cắn ổ điện, nhưng Tiểu Đinh đang lại tỏ ra rất khó chịu.
Anh ta thẳng tay đà chủ chó Border Collie một cái. Chỉ thấy anh ta thì thầm đe dọa, nếu ngươi còn như vậy, ta sẽ giết ngươi. Ngay lúc này, Shiba cũng đã hoàn thành nhiệm vụ của mình. Còn Tiểu Đinh đang lại nhìn tôi. Bây giờ nếu bạn tự nhận mình là kẻ lừa đảo, rồi xin lỗi tôi sẽ bỏ qua cho bạn. Vừa rồi có lời nói hơi quá. Hoặc là bạn nhanh chóng nói cho tôi biết chú chó Border Collie đã nói gì. Nghe xong, tôi bật cười. Thật đúng là lời hay khó khuyên. Một con ma muốn chết, vì hắn muốn biết suy nghĩ thật sự của chú chó Border Collie. Vậy thì tôi sẽ thỏa mãn nguyện vọng cuối cùng của hắn.